chẳng cần lao vươn mình qua xa, trong đàn muôn hào khí hùng biên, vì nguyên phồn vinh vững bước đi lên Việt Nam, Việt Nam. Với sức mạnh của tinh thần đoàn kết và kiên cường, dân tộc Việt Nam đang vững bước vào kỷ nguyên vươn mình của dân tộc, xây dựng đất nước hùng cường, thịnh vượng, giữ vững hòa bình và làm rạng danh hồn Việt trên khắp năm châu bốn bể. Kính thưa các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, kính thưa các quý vị đại biểu khách quý, bước vào kỷ nguyên vươn mình của dân tộc dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, với định lực phát triển bứt phá, tăng tốc, xây dựng thành công nước Việt Nam xã hội chủ nghĩa giàu mạnh, dân chủ, công bằng, an ninh, phồn vinh, hạnh phúc, sánh vai các cường quốc năm châu, đóng góp ngày càng nhiều cho hòa bình, hạnh phúc, ổn định, phát triển của thế giới và văn minh nhân loại. Kính chúc các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, quý vị đại biểu khách quý mạnh khỏe, hạnh phúc, thành công. Trân trọng kính chào.
trân trọng cảm ơn. Kính thưa các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Kính thưa các đồng chí lão thành cách mạng, các bà mẹ Việt Nam anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động. Kính thưa các vị đại biểu, các vị khách quý, kính thưa đồng chí, đồng bào và chiến sĩ cả nước. Và phong trào đấu tranh vì hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ và tiến bộ xã hội trên toàn thế giới. Các khối nghi trượng và đội hình diễu binh diễu hành đang tiến vào lễ đài. Đi đầu đội hình là quốc huy nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Quốc huy được đặt trên biểu tượng trên làng, thể hiện cội nguồn dân tộc, ý chí khát vọng hòa bình, thống nhất tổ quốc của dân tộc Việt Nam. 54 trai tài gái giỏi tượng trưng cho khối đại đoàn kết vững bền của 54 dân tộc anh em. Sức mạnh vô địch được hút bước qua hàng ngàn năm dựng nước và giữ nước của dân tộc. Cái tinh thần sức mạnh thần kỳ của quân và dân ta đã làm nên đại thắng mùa xuân năm 1975. Nhiệt liệt chào mừng khối cờ đảng, cờ tổ quốc đang tiến vào lễ đài. Những lá cờ đảng, cờ tổ quốc tung bay, tượng trưng cho lý tưởng, niềm tin chiến thắng và những trí tuệ lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam. Sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc được khơi nguồn, bồi đắp từ lịch sử, bừng cháy cho hôm nay và tỏa sáng đến mai sau. Đó là nguồn là sức mạnh để toàn đảng, toàn dân, toàn quân ta thực hiện thắng lợi sự nghiệp xây dựng và bảo vệ vững chắc tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Nhiệt liệt chào đón chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh đang tiến vào lễ đài. Chủ tịch Hồ Chí Minh vì lãnh tụ thiên tài, người sáng lập, lãnh đạo và rèn luyện Đảng ta, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới, người cha kính yêu của các lực lượng vũ trang nhân dân, người đã mở đường chỉ lối và trực tiếp lãnh đạo cách mạng Việt Nam đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác, trong đó có đại thắng mùa xuân năm 1975, giải phóng Việt Nam, thống nhất đất nước. Bác đã đi xa, nhưng thân thế, sự nghiệp, tư tưởng, đạo đức, phong cách của người mãi mãi tỏ sáng soi đường cho dân tộc Việt Nam bước vào kỷ nguyên phát triển mới, kỷ nguyên vươn mình của dân tộc. Đang tiến vào lễ đài là xe mô hình biểu tượng 50 năm giải phóng Việt Nam thống nhất đất nước. Đại thắng mùa xuân năm 1975 là một trang sử hào hùng trong lịch sử dựng nước và cứu nước vĩ đại của dân tộc, hoàn thành sứ mệnh lịch sử vẻ vang giải phóng Việt Nam thống nhất đất nước, đưa nước ta bước vào kỷ nguyên mới, kỷ nguyên của độc lập, thống nhất và cùng nhau xây dựng một nước Việt Nam xã hội chủ nghĩa, dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh. 50 năm xây dựng chiến đấu chiến thắng, quân đội nhân dân Việt Nam đã đi từ công tới công, từ nhỏ tới lớn, không ngừng trưởng thành, lớn mạnh chiến thắng mọi kẻ thù xâm lược. Đang tiến vào lễ đài là khối nữ quân nhạc Việt Nam. Trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, những âm thanh rộn rã, hào hùng của các chiến sĩ quân nhạc như tiếng kèn sung trần tiếp thêm sức mạnh, quân thúc quân và dân ta anh dũng chiến đấu và chiến thắng mọi kẻ thù xâm lược. Ngày nay, những âm thanh hùng tráng đầy tự hào tiếp tục ngân vang trong các sự kiện trọng đại của đất nước, cổ vũ toàn đảng, toàn dân, toàn quân ta. Khối sĩ quan lục quân, lực lượng nòng cốt của quân đội nhân dân Việt Nam đang tiến vào lễ đài. Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, sĩ quan lục quân đã phát huy cao độ nghệ thuật quân sự độc đáo của cha ông, tạo lực, lập thế tranh thời, tham mưu xây dựng kế hoạch tác chiến, tổ chức sử dụng lực lượng, hiệp đồng quân binh chủng chặt chẽ, sát thực tiễn chiến trường, tiến công bằng sức mạnh tổng hợp của lực lượng vũ trang nhân dân, chỉ huy chiến đấu áp dụng mưu lược, sáng tạo với tinh thần quyết chiến quyết thắng, đã ra quân là đánh thắng. Khối sĩ quan Hải quân Nhân dân Việt Nam đang tiến vào lễ đài. Trải qua 70 năm xây dựng, chiến đấu, trưởng thành, Hải quân Nhân dân Việt Nam được tôi luyện, phát triển ngày càng lớn mạnh, giành chiến thắng vẻ vang, lập nhiều chiến công xuất sắc, đánh đuổi, bắn rơi nhiều máy bay Mỹ, làm nên huyền thoại đường Hồ Chí Minh trên biển, đóng góp to lớn vào thắng lợi của sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng nên truyền thống chiến đấu anh dũng, mưu trí sáng tạo, làm chủ vùng biển,
chiến quyết thắng. Nhiệt liệt chào mừng khối sĩ quan phòng không không quân đang tiến vào lễ đài. Trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước, bộ đội phòng không không quân đã đánh bại các siêu pháo đài bay, phong ma, thần sấm, giặc nhà trời của kẻ thù, bắn rơi 2.635 máy bay, trong đó có 64 chiếc B-52, làm nên chiến thắng vĩ đại Hà Nội Điện Biên Phủ trên không, biểu tượng của chiến thắng anh hùng và tầm cao trí tuệ Việt Nam, xây đắp nên truyền thống trung thành vô hạn, tiến công kiên quyết, đoàn kết hiệp đồng, lập công tập thể. Tiến vào lễ đài là khối sĩ quan biên phòng. Trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước đã có hàng vạn cán bộ chiến sĩ biên phòng chi viện cho chiến trường, xây dựng lực lượng an ninh vũ trang miền Nam, bảo vệ Trung ương Cục và cùng các cánh quân tiến vào giải phóng Sài Gòn mùa xuân năm 1975, làm lực lượng thực hiện nhiệm vụ trên tuyến biên giới vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng sâu, vùng xa, đặc biệt khó khăn, nhưng với phương châm đồn là nhà, biên giới là quê hương, đồng bào các dân tộc là anh em ruột thịt. 66 năm qua, bộ đội biên phòng luôn tận chung với Đảng, tận hiếu với dân, quản lý, bảo vệ các chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia, xứng đáng là lực lượng 2 lần anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Khối sĩ quan cảnh sát biển Việt Nam đang tiến vào lễ đài. Cảnh sát biển Việt Nam, lực lượng chuyên trách của nhà nước, làm nòng cốt duy trì thực thi pháp luật, bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn và đấu tranh với các loại tội phạm vi phạm pháp luật trên biển, góp phần bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền biển đảo của Tổ quốc, thúc đẩy phát triển kinh tế biển, lập nên truyền thống kiên quyết dũng cảm, khắc phục khó khăn, đoàn kết hiệp đồng, giữ nghiêm pháp luật, vinh dự được Đảng, Nhà nước tuyên dương danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ đổi mới. Nhiệt liệt chào mừng khối sĩ quan hậu cần kỹ thuật đang tiến vào lễ đài. Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, ngành hậu cần kỹ thuật không ngừng trưởng thành lớn mạnh, bảo đảm kịp thời vật chất hậu cần, vũ khí, trang bị kỹ thuật cho từng chiến dịch, từng hướng chiến trường, bảo đảm cho năm cánh quân thần tốc tiến vào Sài Gòn, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, xứng đáng với truyền thống trung thành tận tụy, tự lực tự cường, chủ động sáng tạo, khắc phục khó khăn, hoàn thành nhiệm vụ. Bước vào giai đoạn cách mạng mới, cán bộ, chiến sĩ ngành hậu cần kỹ thuật quyết tâm vươn lên, hoàn thành thắng lợi mọi nhiệm vụ được giao. Đang tiến vào lễ đài là khối nữ sĩ quan thông tin. 80 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, bộ đội thông tin liên lạc đã lập được nhiều thành tích vẻ vang, dũng cảm, chủ động, sáng tạo, bảo đảm thông tin liên lạc kịp thời, chính xác, bí mật, an toàn. Đúng 11 giờ 30 phút ngày 30 tháng 4 năm 1975, tổ đài vô tuyến điện tiếp sức đặt trên nóc dinh độc lập đã truyền đi tín hiệu báo cáo Bộ Chính trị chiến dịch Hồ Chí Minh toàn thắng. Phát huy truyền thống binh chủng anh hùng, bộ đội thông tin liên lạc quyết tâm viết tiếp chiến công, xây dựng lực lượng thông tin hiện đại. Khối nữ sĩ quan quân y đang tiến vào lễ đài. Cùng với đội ngũ thầy thuốc quân y, các nữ sĩ quan quân y luôn có mặt ở những nơi khó khăn, gian khổ, vừa chiến đấu vừa phục vụ chiến đấu, hy sinh quên mình để chăm sóc, bảo vệ sức khỏe bộ đội và nhân dân, góp phần nâng cao sức mạnh tổng hợp của quân đội. Ngày nay, đội ngũ thầy thuốc quân y không ngừng học tập, rèn luyện, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ, vững vàng về chính trị, tư tưởng và ý đức, xứng đáng với lời Bác Hồ dạy: lương y phải như tử mẫu, tiếp tục phát huy phẩm chất bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới. Đang tiến vào lễ đài là khối chiến sĩ tác chiến điện tử, được hình thành và phát triển từ các cuộc kháng chiến chống ngoại xâm, bảo vệ tổ quốc. Trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước, tác chiến điện tử đã góp phần quan trọng làm nên chiến thắng lịch sử Hà Nội Điện Biên Phủ trên không và cuộc tổng tiến công nổi dậy mùa xuân năm 1975. Trong giai đoạn hiện nay, tác chiến điện tử được tiến thẳng lên hiện đại, xây dựng lực lượng tinh, gọn, mạnh, sẵn sàng chiến đấu bảo vệ vững chắc các mục tiêu trọng yếu, các sự kiện quan trọng của Đảng, Nhà nước và quân đội. Khối lực lượng tác chiến không gian mạng đang tiến vào lễ đài. Ra đời trong thời kỳ khoa học công nghệ thông tin phát triển mạnh mẽ, lực lượng tác chiến không gian mạng quân đội nhân dân Việt Nam không ngừng phát triển, lớn mạnh, tiến lên hiện đại, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng của các ban, bộ, ngành và địa phương,
đấu tranh với các thủ đoạn của các thế lực thù địch, bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng, bảo đảm an toàn tuyệt đối hệ thống thông tin quân sự, quốc phòng, hệ thống thông tin trọng điểm quốc gia, góp phần bảo vệ tổ quốc từ sớm từ xa. Nhiệt liệt chào mừng cưới nữ gìn giữ hòa bình của Quân đội Nhân dân Việt Nam đang tiến vào lễ đài. Hơn 10 năm xây dựng trưởng thành, lực lượng gìn giữ hòa bình Quân đội Nhân dân Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ tại những điểm nóng xung đột của Cộng hòa Trung Phi, Nam Sudan, ABA và trụ sở Liên Hợp Quốc, để lại dấu ấn và tình cảm tốt đẹp, góp phần nâng cao uy tín và vị thế Việt Nam trên trường quốc tế. Hiện nay, lực lượng gìn giữ hòa bình của quân đội luôn đề cao tinh thần độc lập, tự chủ, hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển, lan tỏa giá trị văn hóa bộ đội Cụ Hồ, hình ảnh đất nước con người Việt Nam tươi đẹp, yêu chuộng hòa bình. Đối với đội hình là khối chiến sĩ lục quân, lực lượng chiến đấu nòng cốt của quân đội nhân dân Việt Nam, lực lượng lục quân đã góp phần quan trọng trong các chiến dịch, lập nên nhiều chiến công hiển hách. Trong chiến dịch Hồ Chí Minh, từ các hướng tiến công, các chiến sĩ lục quân đã dũng cảm, kiên cường, thần tốc, táo bạo, đánh thẳng vào sao huyệt cuối cùng của chế độ ngụy quyền Sài Gòn. Ngày nay, những chiến sĩ lục quân đang tích cực học tập, rèn luyện, nâng cao bản lĩnh chính trị, trình độ về mọi mặt, sẵn sàng chiến đấu, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao. Đang tiến vào lễ đài là khối chiến sĩ tăng thiết giáp, lực lượng đột kích quan trọng của Quân đội Nhân dân Việt Nam, với truyền thống đã ra quân là đánh thắng. Trong cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975, bộ đội tăng thiết giáp đã dẫn đầu nâng cánh quân tiến vào giải phóng Sài Gòn. Hình ảnh xe tăng 390, xe tăng 843 dũng mãnh hút đổ cánh cổng sắt, cắm cờ giải phóng lên nóc dinh độc lập, mãi là biểu tượng chiến thắng vĩ đại của quân đội ta. Đang tiến vào lễ đài là khối chiến sĩ đặc công, là lực lượng đặc biệt tinh nhuệ, anh dũng tuyệt vời, mưu trí bá đạo, đánh hiểm thắng lớn. Những chiến sĩ đầu trần trên đất của bộ đội đặc công đã phát triển nghệ thuật đánh giặc của cha ông thành những món đòn thể hóc, làm cho kẻ thù kinh hồn bạt vía, góp phần quan trọng vào thắng lợi của các cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước. Hiện nay, bộ đội đặc công ra sức rèn luyện, nâng cao trình độ kỹ chiến thuật, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ tổ quốc trong tình hình mới, xây dựng bộ đội đặc công cách mạng, chính quy, đặc biệt tinh nhuệ, hiện đại. Nhiệt liệt chào mừng khối nữ chiến sĩ Việt Đồng đang tiến vào lễ đài. Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, đồng bào miền Nam thường gọi những nữ chiến sĩ gan dạ, dũng cảm, hoa cường là nữ chiến sĩ Việt Đồng. Những người con gái đã hy sinh cả tuổi thanh xuân đẹp nhất, bí mật gây dựng, phát triển lực lượng ngay trong lòng địch, với nghệ thuật tác chiến, xuất quỷ nhập thần, mưu trí sáng tạo, cách đánh bí mật táo bạo, bất ngờ vào các cơ quan đầu não, căn cứ quan trọng của Mỹ Nguyệt. Nữ chiến sĩ Việt Đồng đã làm cho quân thù khiếp sợ, góp phần làm nên đại thắng mùa xuân năm 1975. Đang tiến vào lễ đài là khối chiến sĩ đặc nhiệm tù. Đây là những chiến sĩ tiêu biểu với bản lĩnh chính trị, thể chất và lòng dũng cảm, được tuyển chọn và huấn luyện trong môi trường đặc biệt để thực hiện những nhiệm vụ đặc biệt. Trong chiến đấu, chiến sĩ đặc nhiệm tù đã lập nhiều chiến công xuất sắc, tiếp nối truyền thống vẻ vang của tình báo quốc phòng. Chiến sĩ đặc nhiệm tù đang ngày đêm rèn luyện, mài sắc ý chí chiến đấu, luôn sẵn sàng nhận và hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao, xứng đáng làm lực lượng đặc biệt tin cậy, tuyệt đối trung thành của Đảng, Nhà nước, quân đội và nhân dân. Đang tiến vào lễ đài là khối đoàn nghi lễ danh dự quân giải phóng nhân dân Trung Quốc. Đoàn nghi lễ danh dự quân giải phóng nhân dân Trung Quốc được thành lập năm 1952, có nhiệm vụ là phục vụ nghi lễ cho Đảng, Nhà nước và quân đội. Trải qua 73 năm xây dựng và trưởng thành, đoàn đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ phục vụ nghi lễ cho hơn 13.000 lần, thể hiện hình ảnh tốt đẹp của nhà nước và quân đội Trung Quốc với tinh thần hăng hái và đội ngũ đều đẹp, thống nhất, hùng mạnh của mình. Quân đội hai nước Trung Quốc, Việt Nam đã chung tay viết nên danh sử hào hùng, giành độc lập dân tộc và giải phóng của mỗi nước, tôn màu nền đỏ tươi cho mối tình thắm thiết, vừa là đồng chí, vừa là anh em của hai bên.
đang tiến vào lễ đài là khối quân đội nhân dân Lào. Quân đội nhân dân Lào được thành lập ngày 20 tháng 1 năm 1949, là lực lượng vũ trang chủ lực, mũi nhọn của cách mạng dân tộc Lào. Trong các cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc của hai nước, quân đội nhân dân Lào luôn kề vai sát cánh, gắn bó mật thiết với quân đội nhân dân Việt Nam, xây dựng lực lượng liên minh chiến đấu, chiến thắng kẻ thù xâm lược, giành độc lập dân tộc của mỗi nước. Hiện nay, quân đội nhân dân Lào được xây dựng, phát triển toàn diện về mọi mặt. Mối quan hệ hai đảng, hai nước, hai quân đội Việt Nam Lào ngày càng được củng cố, tăng cường, cùng nhau giữ gìn, bảo vệ thành quả cách mạng, an ninh, an toàn khu vực biên giới và toàn vẹn lãnh thổ của mỗi nước, góp phần vun đắp tô thắm mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện vì sự phát triển thịnh vượng của mỗi nước và khu vực. Đang tiến vào lễ đài là khối quân đội Hoàng gia Campuchia. Quân đội Hoàng gia Campuchia được thành lập ngày 9 tháng 11 năm 1953, gồm các lực lượng lục quân, hải quân, không quân, liên binh và nhiều lực lượng chuyên ngành, đóng vai trò quan trọng trong việc bảo vệ chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và hòa bình tại Campuchia. Với quan hệ truyền thống hữu nghị, đoàn kết lâu đời giữa hai nước, quân đội Hoàng gia Campuchia và quân đội nhân dân Việt Nam luôn sát cánh bên nhau, giúp đỡ lẫn nhau cùng chiến đấu chống lại kẻ thù, giành được thắng lợi, mang lại hòa bình, độc lập, tự do cho mỗi nước. Khối Nam dân quân biển đang tiến vào lễ đài. Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, lực lượng dân quân biển luôn một lòng kiên trung theo đảng, vượt muôn trùng sóng dữ, tích cực vận chuyển vũ khí, lương thực, thuốc men, tiếp sức cho chiến trường miền Nam ruột thịt, góp phần làm nên đại thắng mùa xuân năm 1975. Nhiệt liệt chào mừng khối nữ du kích Việt Nam đang tiến vào lễ đài. Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, hình ảnh nữ du kích miền Nam tay không đánh giặc, những cô gái dũng sĩ với chiếc khăn rằn và nón tai bèo, bám xóm bám ấp, đánh giặc mọi lúc mọi nơi. Nữ du kích miền Nam với truyền thống trung hậu đảm đang, tinh thần ái quốc sắt đá, sục sôi ý chí, giặc đến nhà đàn bà cũng đánh, có vai trò quan trọng trong 3 buổi giáp đông, quân sự, chính trị và tinh địch vận, góp phần làm nên đại thắng mùa xuân năm 1975, thỏa mong ước của Bác Hồ kính yêu, năm Bắc xuân họp xuân nào vui vơi. Đang tiến vào lễ đài là khối nữ dân quân miền Bắc. Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, hàng vạn nữ dân quân miền Bắc đã tích cực tham gia phong trào ba đảm đang, chắc tay cày, vững tay súng, hăng hái thi đua lao động sản xuất, xây dựng hậu phương vững mạnh, tích cực huấn luyện quân sự, bảo vệ quê hương, động viên chồng con lên đường chiến đấu. Đây là những đóng góp rất quan trọng vào sự nghiệp giải phóng miền Nam thống nhất đất nước. Ngày nay, các nữ dân quân miền Bắc đang ra sức thi đua xây dựng nông thôn mới, phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, góp phần xây dựng đất nước phồn vinh, quê hương giàu đẹp, gia đình hạnh phúc. Nhiệt liệt chào mừng xe chỉ huy và xe tổ công an kỳ toàn lực lượng đang tiến vào lễ đài. Dẫn đầu là xe chỉ huy của thiếu tướng Lê Văn Hà, phó tư lệnh cảnh sát cơ động. Tiếp theo là tổ công an kỳ, lá cờ vì an ninh tổ quốc tung bay, lấp lánh những phần thưởng cao quý mà Đảng, Nhà nước trao tặng. Ra đời trong cao trào cách mạng tháng 8 năm 1945, được Đảng và Bác Hồ chăm lo giáo dục rèn luyện, được nhân dân hết lòng tin yêu giúp đỡ. Lực lượng công an nhân dân đã mưu trí, dũng cảm, đập tan mọi âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch, phản động và các loại tội phạm, đóng góp rất quan trọng vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước. Đang tiến vào lễ đài là khối nam sĩ quan an ninh nhân dân. Trong các cuộc kháng chiến chống xâm lược, lực lượng an ninh nhân dân luôn nêu cao tinh thần cảnh giác, huy động sức mạnh của nhân dân, đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu và hoạt động tình báo, gián điệp, phản động, bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia. Trải qua 80 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng an ninh nhân dân đã lập nhiều chiến công đặc biệt xuất sắc, vinh dự được Đảng, Nhà nước tặng thưởng huân chương Sao vàng, huân chương Hồ Chí Minh. Nhiều tập thể, cá nhân được phong tặng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Khối nam sĩ quan cảnh sát nhân dân đang tiến vào lễ đài, là lực lượng trực tiếp đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội. Cảnh sát nhân dân luôn phát huy truyền thống cảnh sát Việt Nam mưu trí, dũng cảm, vì nước quên thân, vì dân phục vụ, đã lập nhiều chiến công đặc biệt xuất sắc, vinh dự được
vào lễ đài là với nữ sĩ quan cảnh sát giao thông. Trong các cuộc kháng chiến chống xâm lược, đội công an chỉ đường, đội công an kiểm tra xe tải, đội tuần tra kiểm soát là các tổ chức tiền thân của cảnh sát giao thông đã bảo đảm an toàn các tuyến giao thông vận tải quan trọng, vận chuyển hàng hóa, lương thực, vũ khí, đạn dược, bảo vệ các cuộc hành quân, trú quân, góp phần quan trọng vào các cuộc giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước. Nhiệt liệt chào mừng với nam sĩ quan không quân công an nhân dân đang tiến vào lễ đài. Không quân công an nhân dân ra đạo cảm giác thân thiện, thanh bình, để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân và bạn bè quốc tế. Và giành thắng lợi to lớn trong các cuộc kháng chiến giải phóng dân tộc, bảo vệ tổ quốc. Mà đỉnh cao là đại thắng mùa xuân năm 1975, thu non sông về một tối. Ngày nay, phát huy hào khí anh hùng và truyền thống lịch sử văn hóa hàng ngàn năm dựng nước và giữ nước, toàn đảng, toàn dân, toàn quân ta quyết tâm thực hiện quốc phòng, xây dựng một nước Việt Nam hùng cường, thịnh vượng và phát triển theo di nguyện của Bác Hồ kính yêu, xây dựng đất nước ta đàng hoàng hơn, con đẹp hơn. Những câu đội hình trưởng thành đang tiến vào lễ đài là với các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động và nhân chứng lịch sử. Đây là những cá nhân tập thể trung thành với tổ quốc, có thành tích đặc biệt xuất sắc trên các lĩnh vực của đời sống xã hội, đã cống hiến hy sinh quên mình. Thống nhất đất nước. Ngày nay, mặt trận tổ quốc Việt Nam tiếp tục truyền thống yêu nước, đoàn kết, sáng tạo, lấy mục tiêu xây dựng và phát triển của đất nước làm động lực và sự tương đồng để tập hợp các tầng lớp nhân dân thông qua các cuộc vận động, phong trào thi đua yêu nước, thực hiện vai trò nòng cốt chính trị trong xây dựng, phát huy mạnh mẽ đại đoàn kết toàn dân tộc, đại diện bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của nhân dân. Nhiệt liệt chào mừng khối cựu chiến binh đang tiến vào lễ đài. Cựu chiến binh Việt Nam là những nhân chứng lịch sử, những người đã hy sinh cả tuổi thanh xuân, chiến đấu anh dũng, kiên cường với tinh thần sẽ dọc Trường Sơn đi cứu nước. Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, cựu chiến binh Việt Nam đã góp phần làm nên đại thắng mùa xuân năm 1975. Trong thời kỳ mới, tiếp tục phát huy phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, truyền thống, trung thành, đoàn kết, gương mẫu, đổi mới. Cựu chiến binh luôn gương mẫu trong đời sống, tích cực tham gia xây dựng tổ chức hội vững mạnh toàn diện, là chỗ dựa tin cậy của đảng, chính quyền, là cầu nối vững chắc quan hệ máu thịt giữa đảng, nhà nước với nhân dân. Với cựu thanh niên xung phong giải phóng đang tiến vào lễ đài với tinh thần sông nước là chiến trường, đầu phá là vũ khí, thanh niên xung phong là chiến sĩ, thanh niên xung phong là lực lượng phục vụ hải đàn, vận chuyển lương thực, thông đường, chăm sóc thương binh trong kháng chiến. Sau ngày giải phóng, cựu thanh niên xung phong giải phóng tiếp tục tham gia tái thiết thành phố, khắc phục hậu quả chiến tranh, phục vụ chiến đấu và chiến đấu, bảo vệ biên giới Tây Nam của Tổ quốc, tích cực tham gia nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, xây dựng thành phố. Thanh niên xung phong vinh dự lợi đảng, nhà nước tặng thưởng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, 2 lần danh hiệu anh hùng lao động trong thời kỳ đổi mới. Đang tiến vào lễ đài là khối công nhân, giai cấp tiên phong trong sự nghiệp giải phóng dân tộc và xây dựng chủ nghĩa xã hội. Trải qua hơn một thế kỷ hình thành và phát triển, giai cấp công nhân Việt Nam luôn là lực lượng nòng cốt trong xây dựng và phát triển đất nước. Từ những nhà máy, xí nghiệp đến công trình xây dựng, từ nông trường
công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, cùng dân tộc bước vào kỷ nguyên mới. Vào lễ đài là khối nông dân Việt Nam, là một trong những lực lượng sản xuất cơ bản. Giai cấp nông dân Việt Nam luôn vững tay cày hay tay súng, thực hiện pháp không thiếu một cấp, quân không thiếu một người, tin tưởng một đất cơ nhân, một ly không rời, phá tan chiến lược của kẻ thù, đóng góp to lớn vào thắng lợi của cuộc kháng chiến chống bị cứu nước. Ngày nay, giai cấp nông dân Việt Nam phát huy vai trò chủ thể, trung tâm trong phát triển nông nghiệp, kinh tế nông thôn và xây dựng nông thôn mới, đóng góp vào sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp, nông thôn, phát triển kinh tế và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam trong thời kỳ mới. Đội ngũ trí thức Việt Nam đã vượt gian khó, tiên phong trong việc xây dựng nền tảng tri thức và khoa học cho đất nước, đóng góp to lớn trong các cuộc kháng chiến. Đến nay, đội ngũ trí thức đã phát triển mạnh mẽ, là nhân tố quan trọng trong nhiệm vụ đột phá, phát triển khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo và chuyển đổi số quốc gia, nâng cao dân trí, đào tạo nhân lực, bồi dưỡng nhân tài, nâng tầm trí tuệ và sức mạnh dân tộc, là nguồn lực đặc biệt quan trọng trong việc thực hiện sứ mệnh liên kết phát triển toàn diện giữa thành phố và vùng, chủ động đóng góp kiến tạo không gian phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, góp phần quan trọng trong sự nghiệp học tập, lao động tại 130 quốc gia vùng lãnh thổ. Trong những năm qua, đồng bào Việt Nam ở nước ngoài đã đóng góp tích cực vào thành tựu phát triển đất nước, là một bộ phận không thể tách rời của cộng đồng dân tộc Việt Nam và ngày càng lớn mạnh, có vai trò uy tín cao trong xã hội các nước sở tại, luôn gìn giữ các quy phạm văn hóa truyền thống và hội nhập sâu rộng trong các lĩnh vực chính trị, kinh tế, xã hội, là nhịp cầu nối quan trọng giữa Việt Nam và bạn bè trên toàn thế giới. Nhiệt liệt chào mừng Hội Phụ nữ Việt Nam đã tiến vào lễ đài. Phụ nữ Việt Nam luôn phát huy phẩm chất cao quý, anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang, dâng đến nhà đàn bà vững cánh. Trong các cuộc kháng chiến, hàng triệu phụ nữ Việt Nam đã dũng cảm tham gia chiến đấu, phục vụ chiến đấu, xây dựng hậu phương vững mạnh. Trong thời bình, phụ nữ Việt Nam tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, đoàn kết, sáng tạo, hội nhập, phát triển, xây dựng người phụ nữ Việt Nam trong thời đại mới, khẳng định vai trò vị thế trong các lĩnh vực xã hội, xây dựng gia đình ấm no, hạnh phúc và góp phần thực hiện thắng lợi công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Đài là khối thiếu nhi và thanh niên Việt Nam, những mầm non tương lai của đất nước, lực lượng nòng cốt trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước. Trải qua các giai đoạn lịch sử, thế hệ trẻ Việt Nam luôn phát huy truyền thống dân tộc, xứng đáng là thế hệ kế tục sự nghiệp cách mạng của Đảng, Bác Hồ và các thế hệ cha anh đi trước. Trong kỷ nguyên vươn mình mạnh mẽ của cả dân tộc, tuổi trẻ Việt Nam nuôi dưỡng khát vọng, nêu cao tinh thần tiên phong, đoàn kết và khẳng định bản lĩnh vững vàng, không ngừng đổi mới, sáng tạo để xây dựng đất nước Việt Nam phồn vinh, hạnh phúc.
viên, đại diện cho những người làm văn hóa nghệ thuật, thể thao, truyền thông. Nhiều loại hình văn hóa của Việt Nam đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Để bảo tồn những giá trị văn hóa truyền thống và phát triển những thế mạnh của địa phương, thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực sớm trở thành thành viên mạng lưới thành phố sáng tạo của UNESCO về điện ảnh, một trung tâm công nghiệp văn hóa truyền thông của khu vực, tạo ra những sự phát triển đột phá về kinh tế xã hội cho đất nước. Thực hiện phong trào toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại. Thời gian qua, phong trào thể dục thể thao thành phố Hồ Chí Minh phát triển rộng khắp, luôn đạt thành tích cao của khu vực Đông Nam Á, châu Á và thế giới, tạo tiền đề quan trọng để thực hiện chiến lược phát triển thể dục thể thao Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, xây dựng nền thể dục thể thao phát triển bền vững, chuyên nghiệp, góp phần nâng cao sức khỏe, tầm vóc, thể lực người Việt Nam trong kỷ nguyên mới. Tưởng nhớ và đời đời biết ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, lãnh tụ thiên tài, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới, người đã làm rạng rỡ dân tộc ta, non sông đất nước ta. Chúng ta mãi mãi tưởng nhớ và tri ân các nhà lãnh đạo tiền bối, các anh hùng liệt sĩ, thương bệnh binh, các bà mẹ Việt Nam anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, đồng chí, đồng bào và chiến sĩ cả nước đã hy sinh cống hiến cho sự nghiệp đấu tranh giành độc lập tự do và thống nhất đất nước. Đại thắng mùa xuân năm 1975 mà đỉnh cao là chiến dịch Hồ Chí Minh đã kết thúc thắng lợi cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước đầy hy sinh gian khổ, mãi mãi được ghi vào lịch sử dân tộc ta như là một trong những trang chói lọi nhất, một biểu tượng sáng ngời về sự toàn thắng của chủ nghĩa anh hùng cách mạng và trí tuệ con người, đi vào lịch sử thế giới như một chiến công vĩ đại của thế kỷ 20. Chiến thắng là niềm tự hào, là động lực để mỗi người Việt Nam hôm nay tin tưởng vào con đường mà Đảng, Bác Hồ và nhân dân ta đã lựa chọn, quyết tâm đẩy mạnh toàn diện công cuộc đổi mới, sự nghiệp công nghiệp hóa, thực hiện thắng lợi mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh, vững tin bước vào kỷ nguyên mới, kỷ nguyên vươn mình của dân tộc. Chiếu sáng ánh dương rạng ngời, non sông về một mối, cờ hoa tung bay hát vang lời ca, Bắc Nam một nhà. 50 năm với ý chí thành đồng, nhuộm màu cờ sao thiêng liêng bay cao. 50 năm bao gian lao hy sinh, độc lập tự do hòa bình thống nhất. Thành phố Hồ Chí Minh vang bài ca chiến thắng, thang từ trời sáng.